Chào các bạn, rất vui được chào đón các bạn quay trở lại với kênh Bếp Việt. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món bánh thuyền mix hạt. Bánh thuyền mix hạt có phần đế bánh mỏng, giòn tan, kết hợp với các loại hạt bùi bùi béo béo ăn rất là ngon. Với công thức bánh thuyền này, mình thấy là bánh có độ ngọt vừa phải. Các bạn có thể mix các loại hạt tùy theo sở thích của mình nhé. Đế bánh thuyền này thì mình dùng loại mua sẵn. Các bạn có thể tự làm hoặc là mua đế bánh có bán ở các cửa hàng bán đồ làm bánh đều có bán rất nhiều. Các bạn dùng các loại hạt như là hạt hạnh nhân, hạt điều, hạt bí xanh, hạt mè trắng, hạt mè đen hay là hạt dưa đều được. Ngoài các loại hạt thì các bạn có thể kết hợp với các loại trái cây khô như là nho, dâu, mơ, xoài, kiwi. Khi mà mình kết hợp các loại hạt với các loại hoa quả trái cây sấy khô thì sẽ tạo cảm giác ngon miệng và đẹp mắt hơn. Trước tiên mình đi làm phần sốt. Mình sử dụng ở đây là 30g đường vàng hay còn gọi là đường nâu, 50ml nước. Mình bật bếp để nấu ở mức lửa vừa nhé. Mình sử dụng đường vàng để làm sốt sẽ có mùi vị thơm ngon hơn so với là sử dụng đường trắng. Mình nấu cho đến khi thấy nước sôi. Mình lắc nhẹ nồi. Bây giờ mình hạ lửa xuống mức lửa vừa nhỏ. Tiếp tục đun cho đến khi mà thấy nước đường chuyển sang màu vàng cánh gián. Các bạn lưu ý là trong quá trình đun, mình không khuấy để tránh tình trạng lại đường nhé. Nấu cho đến khi thấy nước đường chuyển sang màu vàng cánh gián như thế này là được nhé. Bây giờ mình cho 7g bơ lạc. Nếu mà không có bơ lạc thì các bạn có thể thay thế bằng bơ TH đều được. 40g kem tươi. 17g syrup ngô. Khuấy đều cho bơ, kem, syrup ngô tan hoàn toàn. Trong suốt quá trình nấu mình tiếp tục khuấy đều để nấu với mức lửa nhỏ. Mình nấu phần sốt này trong khoảng thời gian từ 1,5 đến 2 phút. Mình nấu cho đến khi thấy phần sốt này đạt nhiệt độ là 120 độ C là được. Bây giờ mình tắt bếp. Mình bắc nồi ra khỏi bếp nhé. Thêm 1/2 thìa cà phê nước cốt chanh. Một chút muối. Mình khuấy đều hỗn hợp này lại một lần nữa. Với phần nguyên liệu này mình làm được tầm khoảng từ 12 đến 13 cái bánh thuyền. Bây giờ mình cho hết 120g hạnh nhân lát vào. Mình trộn đều hạnh nhân với phần sốt. Mình trộn cho phần sốt phủ đều để giúp cho hạnh nhân kết dính lại với nhau. Hạnh nhân lát này mình đã đem đi sấy sơ để cho chín rồi nhé. Các bạn nên sử dụng nồi hoặc là chảo có đáy dày để thắng đường làm sốt. Khi thắng caramel, cần điều chỉnh nhiệt độ để tránh bị quá lửa. Không nên khuấy đường sẽ dễ bị lại đường. Các bạn điều chỉnh vị ngọt sao cho phù hợp với khẩu vị của từng người. Sau khi trộn xong, mình cho phần hạt vào trong đế thuyền. Mình cho một lượng hạt vừa đủ, dàn đều lên bánh. Mình để một lượng hạt vừa đủ như vậy để khi nướng bánh sẽ giòn, khi ăn sẽ không bị ngán nhé. Ngoài những loại sốt mình chia sẻ, các bạn có thể thay thế bằng sốt sô-cô-la và mix cùng một số loại trái cây khô tùy theo sở thích của mình nhé. Bây giờ mình cho bánh vào lò nướng. Bánh thuyền mix hạt với các loại hoa quả khô mình cũng làm tương tự. Mình sử dụng 30g đường vàng hay còn gọi là đường nâu, 50ml nước. Để nấu ở mức lửa vừa. Mình lắc nhẹ nồi. Nấu cho đến khi thấy nước đường chuyển sang màu vàng cánh gián như thế này là được nhé. Mình cũng sử dụng 7g bơ lạc.
17g syrup ngô, 40ml nước cốt dừa. Mình khuấy đều hỗn hợp này lại với nhau. Mình để nấu cho đến khi thấy phần sốt đạt 120 độ C thì mình tắt bếp. Thêm một chút muối, 1/2 thìa cà phê nước cốt chanh. Khuấy đều hỗn hợp. Tiếp theo mình cho 50g hạt dưa, 50g hạt bí, 30g hạt mè trắng. Trộn đều tất cả lại với nhau. Lấy hỗn hợp hạt cho vào đế bánh thuyền. Dàn đều, mình ấn nhẹ cho hạt bám chặt lại với nhau. Tất cả các loại hạt này thì mình đã đem đi rang chín rồi. Mình làm tương tự cho đến khi hết số hạt còn lại. Trước khi nướng bánh, mình làm nóng lò nướng ở nhiệt độ là 160 độ C trong khoảng thời gian là 10 phút. Mình để nướng bánh ở nhiệt độ 160 độ C trong khoảng thời gian từ 15 đến 18 phút. Sau khi nướng xong, mình hạ nhiệt độ lò xuống 100 độ C để sấy bánh trong khoảng thời gian là 30 phút. Mình sấy bánh như vậy sẽ giúp cho bánh khô giòn hơn. Khi mà bánh còn nóng thì các bạn gắn thêm trái cây khô tùy theo sở thích. Đóng gói hoặc là các bạn để trong túi kín, dùng trong khoảng thời gian từ 2 đến 3 tuần. Bánh mình đã làm xong rồi đây các bạn. Thành phẩm mình thu được là đế bánh giòn xốp, giòn bùi của các loại hạt, dậy mùi thơm của caramel và bơ rất là ngon. Các bạn lưu ý dùm mình là phần nhân thì các bạn có thể điều chỉnh các loại hạt tùy theo sở thích. Các bạn nên ưu tiên các loại hạt to vì làm những loại hạt to sẽ không bị ngấm sốt nhiều. Có thể thêm một số loại quả khô để tăng hương vị cho món bánh. Các bạn để bảo quản bánh trong hộp hoặc túi kín ở nhiệt độ phòng. Dùng trong khoảng thời gian từ 2 đến 3 tuần. Như vậy là mình đã làm xong món bánh thuyền mix các loại hạt rồi. Chúc các bạn thành công với cách làm này của mình. Nếu thấy hay, các bạn hãy nhấn like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của mình.